cầu Ta Na Mạ. Cái này mưa to này chắc vẫn còn lên nữa nữa đấy. Đã thấy bao giờ chưa? Có mấy năm trước cũng lên đến đây rồi. Mấy năm trước cũng lên chưa? Cầu Ta Na Mạ ngay lúc này nha anh em nhá. Ba mươi tuổi rồi chưa thấy trận lũ nào như thế này đâu, quá khủng khiếp. Đảm bảo với anh em là chưa ai thấy bao giờ luôn. Đây, nói không hoa nhá, nước chảy ở bên đây, chảy sang bên là khâu luôn.